Nằm bên bờ Bột Hải, Tần Hòn Đảo không chỉ là điểm đến lịch sử mà còn là thiên đường du lịch ẩm thực nghỉ dưỡng đẹp bậc nhất Đông Bắc Trung Quốc, cũng là nơi nghỉ dưỡng của các quan chức Bắc Kinh. Tương truyền, chính tại vùng biển này, Tần Thủy Hoàng đã sai Từ Phúc dong buồm ra khơi, mang theo hàng nghìn đồng nam đồng nữ đi tìm thuốc trường sinh bất tử, mở đầu cho một trong những huyền thoại hải hành nổi tiếng nhất lịch sử Đông Á. Không xa đó là lão Long Đầu, đoạn Vạn Lý Trường Thành duy nhất vươn thẳng ra biển, nơi đầu rồng uống nước đại dương. Mình đã chạm tay vào điểm cuối của Vạn Lý Trường Thành rồi nha các bạn. Ở tại cực đông, nhìn ra biển Bột Hải, sóng biển đánh vi vu, gió thổi lạnh, biển Bột Hải này cực kỳ lạnh luôn. Kế bên là Sơn Hải Quan, thiên hạ đệ nhất quan, gắn với bước ngoặt lịch sử khi Ngô Tam Quế mở cửa ải rước quân Thanh vào giày Mã Tổ ở Trung Nguyên. Vạn Lý Trường Thành cũng có khẩu pháo các bạn thấy không? Để phóng ra ngoài biển Bột Hải nè. Nhưng Tần Hòn Đảo không chỉ có lịch sử, đây còn là vùng seafood trứ danh, nơi tôm, cua, sò, bào ngư vừa lên bờ đã vào bếp giữ trọn vị mặn mòi của biển. Chân với lại cái gì màu vàng vàng tôi không biết nha, nhưng hải sâm. Cắn cái đầu thử nha. Đây là món gọi là signature ở tại Tần Hòn Đảo các bạn. Thử. Cái vị nó giống như là bị ương vậy đúng không? Thì cái mùi này nó bốc mùi còn hơn tàu thúi luôn. Con cá này là tôi nghĩ là nó bị ương, kinh nghiệm tôi ăn nhiều. Tần Hòn Đảo, một hành trình nơi huyền thoại, lịch sử và ẩm thực hòa vào là một. Hello các bạn, hiện tại là mình đang ở Sơn Hải Quan. Đây là gọi là thiên hạ đệ nhất quan. Thì chỗ đây là cái điểm gọi là điểm cuối của Vạn Lý Trường Thành, gọi là lão Long Đầu đâm ra ngoài biển Bột Hải các bạn. Đây là nơi rất là nổi tiếng nha. Thì mình mới vừa cho trong mua vé thì hết 75 tệ một người các bạn, hai người có 150 à. Bình thường bạn đi cái mùa mà cao điểm là tới 150 một người lận. Bây giờ giảm một nửa giá thôi. Đó bạn thấy không? Sơn Hải Quan thấy không? Thì chúng mình đang đứng đây gọi là Tần Hòn Đảo, thuộc tỉnh Hà Bắc. Tần Hòn Đảo là liên quan tới Tần Thủy Hoàng nha các bạn. Tần Hòn Đảo thì ngày xưa Tần Thủy Hoàng ra chỗ đây nè các bạn, để đi tìm thuốc trường sinh. Thì giờ theo chân mình khám phá Sơn Hải Quan với lại nhìn biển Bột Hải, một trong những biển nổi tiếng nhất ở tại Trung Quốc, cũng như là lão Long Đầu, điểm cuối của Vạn Lý Trường Thành. Chưa bao giờ bạn thấy Vạn Lý Trường Thành mà nó đâm ra biển đẹp gì đâu bạn à. Bình thường bữa trước mình đi là chỉ là điểm giữa của Bắc Kinh thôi. Do mình đi trúng mùa đông nha các bạn, nên nó giảm nửa giá. Có lý do bạn nhìn hàng quán xung quanh nó đóng cửa hết rồi bạn à. Không có gì được, không có gì hoạt á, không có gì hoạt động các bạn. Nè, hàng quán là đóng cửa sạch. Thì vé được giảm một nửa. Địa điểm tham quan đầu tiên chúng ta sẽ đi tới Old Dragon Head. Đây là địa điểm nổi tiếng nhất, đẹp nhất của tại Vạn Lý Trường Thành các bạn. Điểm cuối cùng nha, đây gọi là đầu rồng các bạn. Nhỉ không? Tại là mình đang đứng ở tại đoạn cuối của Vạn Lý Trường Thành. Đây là gọi là lão Long Đầu, bạn thấy chưa? Đây là Vạn Lý Trường Thành, là điểm cuối là đâm ra ngoài biển. Hướng chỗ này đi ra bây gọi là biển Bột Hải các bạn. Ngày xưa năm 215 Tần Thủy Hoàng đi rất là xa các bạn. Tần Thủy Hoàng ở phía bên thành gọi là bên Tây An các bạn. Ổng đi du hành về phía đông thì ổng qua tới chỗ này. Qua chỗ này thì đây gọi là Đông Hải. Theo ngày xưa bạn biết không, trong gọi là Sơn Hải Kinh á, người ta trong theo đạo giáo người ta nói là ở phía Đông Hải này nè sẽ có ba cái đảo là có thuốc trường sinh bất tử. Bạn biết là Tần Thủy Hoàng rất là cuồng về thuốc trường sinh bất tử, ông muốn sống mãi mãi để cai trị thiên hạ các bạn. Nên khi ông ra chỗ này nè, ổng nghe ông Từ Phúc, đạo sĩ Từ Phúc nói là phía biển Đông Hải này nè, đó biển Bột Hải này gọi là Đông Hải, là đi ra ngoài đó là sẽ có thuốc trường sinh. Ổng xin Tần Thủy Hoàng là cho thuyền thì đóng 3.000 chuyến thuyền, chiếc thuyền chở 3.000 đồng nam 3.000 đồng nữ đi ra ngoài biển Bột Hải này để đi tìm thuốc trường sinh. Tại thuốc trường sinh đó nó có cho trên gọi là đảo Bồng Lai, bạn thấy không? Bồng Lai thì trên đó thì có tiên nhân bất tử này nọ, những đạo sĩ ngày xưa đi lừa Tần Thủy Hoàng các bạn. Thì ông Từ Phúc sau khi ông dông khơi, ông đi chỗ này,
ông đi mãi là ông không về luôn các bạn, tại vì ông không tìm được thuốc trường sinh mà ông đi tới cái đảo bên Nhật Bản các bạn. Thì sau đó ông vào bên Nhật Bản ông không về lại đây nữa, ông dạy cho người Nhật Bản cách trồng trọt là rèn sắt rèn đồ. Thì người Nhật Bản bên đó họ thờ Từ Phúc rất là nhiều các bạn. Đó thì Tần Thủy Hoàng ra đây xong ngắm ra biển, xong lập cái đàn trên này bạn có vẫn có di tích của Tần Thủy Hoàng là có ghi chép trong sử ký đàng hoàng năm 215 trước công nguyên. Thì ông ra đây xong lần thứ hai nữa là ông công du năm 2010 năm 210 các bạn, ông công du ra bờ bên Đông Hải này lần nữa thì ông chết các bạn, trên đường ông đi về rồi ông chết. Cái lão Long Đầu này là nó được xây từ thời gọi là nhà Minh nha các bạn, lúc đó là Minh Thái Tổ là Chu Nguyên Chương. Sau khi lên ngôi thì ông cho xây Sơn Hải Quan mở rộng ra, làm ra tới đây luôn. Ok, bây giờ mình sẽ đi xuống dưới này để coi bãi cát ở biển Bột Hải là như thế nào nha các bạn. Biển này rất là nổi tiếng với Tần Thủy Hoàng rồi. Ở tại Vạn Lý Trường Thành điểm cuối nữa chứ các bạn. Thì giờ không xuống là rất là phí. Thì đây là cái con đường bạn sẽ đi để đi xuống. Thì hàng quán ở bên này á, mùa đông họ không có bán ế bạn ơi, mà đóng cửa hết luôn á. Nhìn chán lắm kìa. Nhưng mà đường cái lại vé rẻ mấy bạn, nên bạn có thể đi giờ này vé rẻ để tham quan chụp ảnh, không ai dành các bạn, không có đông. Cái điểm nó đông lắm. Trời, gió nó mạnh lắm bạn ơi, gió mà đông bắc thổi mà. Đây là cái mạn tường thành. Thì mình sẽ đi tới cho bạn coi cái độ cao của cái tường thành là như thế nào nha. Đây là cái đoạn tường thành rồi các bạn nhìn thấy nó cao cho bạn Lý Trường Thành nè. Lần đầu tiên mình được đứng dưới chân tường thành mà điểm cuối mình rờ vô vậy các bạn. Nó cao lên đâu đó phải hơn chục mét các bạn, rất là cao. Đây là bức tường ở tại điểm cuối của Vạn Lý Trường Thành, có đứa nó khắc tiếng tàu lên được các bạn thấy không? Các tiếng tàu tiếng đồ đây là được rờ vô đã lắm bạn. Mình sẽ đi dọc bờ biển cho bạn coi cái tường Vạn Lý Trường Thành. Đây là hàng viết bạn, mình quay cho bạn thấy ở trên kênh không bố cho bạn nhìn thôi. Còn có mấy tảng đá bạn thấy chưa đó, nó bám sát vô trong tường thành. Thì đây là cát ở dưới nè, họ xây cái tường thành này đi ra ngoài cát luôn. Đây cây rong rêu lên tường thành. Cái đoạn chỗ này thì nó thấp hơn rồi, phải không? Cái đu đá đu đồ lên. Ngày xưa bạn kêu công thành đâu có dễ đâu, cái tường thành này là chống quân gọi là Mông Cổ, quân phía Bắc, rồi quân Liêu, quân Đồ các bạn. Ngày xưa là quân Mãn Thanh đó bạn, Mãn Châu á. Đây thì ở dưới tầng lớp của Vạn Lý Trường Thành sẽ có một lớp đá hoa cương rất là dày các bạn. Đá này giống như đá xây nhà ở Việt Nam mình vậy á. Lớp đá hoa cương 1, 2, 3, 4 tầng. Họ xây 4 tầng đá hoa cương, còn sâu dưới nữa các bạn. Sau đó họ mới xây một tầng gạch ở đây, mỗi tầng gạch gì khoảng 10 phân. Họ xây lên trên đó thì trên đó có hệ thống thoát nước này nọ đầy đủ. Trên tường thành mỗi lần mưa xuống là sẽ thoát nước ra đây. Thì đây là đoạn tường thành gọi là VIP nhất rồi các bạn à. Nhìn ra biển và điểm cuối kết thúc. Còn bạn đi tất cả các điểm khác á, ví dụ như chính giữa Bắc Kinh này nọ là bạn không giờ thấy điểm kết thúc các bạn à, tại nó là Trường Thành, nó dài hàng chục ngàn cây số các bạn. Thì điểm này mới thấy được điểm kết thúc. Thì cát ở đây đi cũng khá là êm chân thôi các bạn. Điều nó hơi nhiều mảnh sành bản đồ, bạn đi chân không là bạn đi tắm không được đâu. Nhiều sành đá lắm. Ở đây biển này người ta cũng không cho tắm các bạn. Thì lại mùa đông không cho tắm chứ mùa hè vẫn tắm được. Đây là các loại đá nào ha. Dày ha. Đá hoa cương ở dưới. Còn đây là loại gạch đen. Có ông chú ông đi hốt rác ở ngoài Vạn Lý Trường Thành đó bạn. Bạn nào có cái nghề này cũng chiêu các bạn. Lý Trường Thành mua vé vô. Chú này em đi hốt rác ở đây biển, nhưng mà hơi lạnh nha, trời mùa này cũng lạnh. Thì chỗ này họ xây nhiều lớp hơn, chỗ này cát nhiều các bạn. Hồi nãy chỗ kia có 4 lớp nhớ không bạn? Thì bắt đầu khúc chỗ này là bạn đếm nè, ở dưới lên là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lớp rồi các bạn. 8 lớp đá rồi. Trước mặt mình này bạn thấy không? Nè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lớp, 2, 4, 6, 8, 10, 11 lớp luôn rồi. Chúng ta sẽ đi sát tường thành nào. Đây là chúng ta chuẩn bị chạm tay vào điểm cuối của Vạn Lý Trường Thành nha. Điểm cuối nha. Đó. Đây, chúng ta sẽ chạm tay vào điểm cuối. Chỗ này biển nó thổi mênh mông, nó đâm vô đó hả? Vạn Lý Trường Thành.
Ok chưa? Chạy vô điểm cuối. Mình đã chạm tay vào điểm cuối của Vạn Lý Trường Thành rồi nha các bạn. Ở tại cực đông, nhìn ra biển Bột Hải, sóng biển đánh vi vu, gió thổi lạnh lắm các bạn. Đó là lý do tại sao ngày xưa á, là các đời vua và xây mà đều quay mặt về hướng nam các bạn. Ở cổng từ Thiên Đàng cho tới Tử Cấm Thành hay là Di Hòa Viên, bất kỳ chỗ này cũng là hướng nam. Tại hướng bắc này nè, gió thổi lạnh, biển Bột Hải này cực kỳ lạnh luôn nè. Bạn sẽ hỏi thắc mắc là tại sao Tần Thủy Hoàng lại nghĩ ngoài đây là sẽ có tiên nhân các bạn. Tại ngày xưa ngoài đây nè, bạn nhìn là sương mù âm u luôn. Người ta nhìn qua âm u vậy là chỉ là nơi bồng lai tiên cảnh các bạn à, là tiên nhân sống ngoài đó, là thuốc trường sinh bất tử ở ngoài Đông Hải. Thì bạn nên nhớ nha các bạn, Đông Hải bây giờ ở bên Trung Quốc á, là từ mạng mà gọi là Chiết Giang Thượng Hải, còn chỗ này gọi là Bột Hải, còn xuống ở mạng ở dưới Sơn Tây gì đó gọi là Hoàng Hải. Nhưng mà ngày xưa bạn thời Tần Thủy Hoàng người ta đâu có biết cái địa giới hành chính là nó như thế nào đâu, người ta cứ nhìn ra phía đông của Trung Nguyên á là gọi là Đông Hải thôi bạn. Thì đây gọi là Bột Hải này, thì người ta gọi là Đông Hải. Ngày xưa ấy, mà cách đây thời Tiền Tần rồi, thời mà Sơn Hải Kinh á. Bây giờ ở biển Bột Hải thì xa xa bạn thấy làm cảng, làm khoan dầu rồi này nọ, họ làm công nghiệp bên đây các bạn. Nên đây á, biển Bột Hải á, là một trong những cái biển gọi là đẹp nhất ở phía mạn đông bắc của Trung Quốc các bạn à. Thì hàng năm á, là giới quan chức ở tại Trung Quốc á, thì thường đi ra ngoài ở đây Lão Long Đầu các bạn, là khu nghỉ dưỡng, rất là nhiều khu nghỉ dưỡng ở ngoài chỗ Tần Hoàng Đảo các bạn. Tần Hoàng Đảo bây giờ là nó không phải là cái đảo các bạn, nhưng ngày xưa là nó đặt theo tên của Tần Thủy Hoàng. Thì chỗ này vẫn là đất liền nha. Thì chỗ này là khu nghỉ dưỡng của các quan chức ở tại Bắc Kinh các bạn, hay ra đây nghỉ dưỡng đó. Thì nó lạnh lắm, bạn nghĩ mùa hè thì nghỉ dưỡng được chứ mùa đông lạnh lắm, phải xây rất là nhiều tường thành chống phương Bắc xuống đây. Bạn biết ngày xưa đội quân phương Bắc công nhận nó trên thảo nguyên mà các bạn, ăn thịt uống sữa, cù sữa dê rồi mạnh chạy bắn cung bắn đồ, nên tướng vạm vỡ to như Lữ Bố các bạn. Bạn biết Lữ Bố ngày xưa không, 1m9 2m, tướng là từ trên mạng phía trên đây nè bạn, phương Bắc để xuống này nè, to con bự lắm bạn. Lạnh, người phương Nam thì chịu không nổi nên lúc nào xây cái cổng cũng hướng về phía Nam, còn lưng là hướng Bắc để chắn gió các bạn. Đó, hướng này ra là phía Bắc nè, phương Bắc nè. Ngày xưa là Trung Nguyên Chương xài chỗ này lên để chống nhà Thanh các bạn, buôn Mãn Châu á. Đó, mình sẽ đi leo lên đó rồi họ ngắm ở trên đó đi xuống. Nguyên khu này giờ cây cối mùa đông mà sơ sát tiêu điều. Xa bên kia là cái khu chuột này nọ các kiểu luôn. Đó, ăn chơi bên đó. Nguyên này là bãi biển mà. Bây giờ mùa đông thì Trung Quốc họ không có kinh doanh gì ở mùa thấp điểm, họ giảm giá vé. Thì khu du lịch nghỉ dưỡng này nọ, bãi biển mùa hè thì mới chơi được. Giờ mùa đông lạnh lắm thấy không? 0 độ mà 4-5 độ mà có gió thổi, cảm giác giống như là âm 1-2 độ vậy bạn, lạnh còn hơn ngày xưa mình ở bên New York nữa. Bãi cát ở đây người ta nói là bãi cát mịn đẹp nhất ở mạn đông bắc của Trung Quốc luôn các bạn. Nhưng mà nếu mà so với bãi cát ở tại Nha Trang, Đà Nẵng rồi Phan Thiết rồi thì không bằng đâu bạn. Tại vì nó có đá, có đồ tùm lum la nè. Đó, đây họ làm khu nghỉ dưỡng tắm bên cạnh Vạn Lý Trường Thành, nghe họ biết không bạn ha? Tắm nghỉ dưỡng, ngồi ngắm Vạn Lý Trường Thành. Còn gì chiêu hơn khi mà bạn tắm biển ở đây, nhìn ra biển Bột Hải đi thêm thuốc trường sinh của Tần Thủy Hoàng và nắm Vạn Lý Trường Thành. Một cái địa điểm gọi là tắm biển VIP nhất thế giới các bạn. Ở trên này thì có quầy bán đồ ăn, nước uống. Du lịch mà bạn, có nhà vệ sinh đàng hoàng luôn mà. Rồi có cái xe điện để bạn đi vòng vòng. Đó, nguyên quang cảnh nè. Giờ họ để biển cấm bơi các bạn, cấm bơi hết rồi nha. Đó, đây là nguyên khu du lịch 5A của Trung Quốc, Vạn Lý Trường Thành. Thì biển này họ kêu là mùa này bắt đầu có sứa, họ cấm bơi các bạn, có sứa bơi rồi lạnh rồi xuống rồi teo luôn, cần gì sứa các bạn, đứng ở trên là lạnh muốn teo luôn á. Nè, ở đây biển nè bạn thấy không, xịn không, có nhà vệ sinh rồi có bóng súng chơi nước. Ở sau lưng là trên đỉnh núi ngó xuống. Ok, giờ hành trình mình sẽ leo lên đây, leo qua kia để nhìn tới bên kia là cái gì các bạn. Chỗ này là mình có một cái đường hầm để đâm xuyên từ bên phía nam ra phía bắc các bạn thấy không.
Thì ngày xưa bạn coi cái ảo thuật gia David Copperfield á, làm ảo thuật đi xuyên qua vạn lý trường thành các bạn. Thì ra là ông che cái miếng màn lên, xong ông đi xuyên đi bộ ngoài kia, xong ông mở miếng màn ở bên kia hiện ra các bạn, chứ đâu phải là đi xuyên tường đâu, nó có cái ô, nó có cái lỗ để đi xuyên qua lại các bạn. Nè, chỗ này là cái lỗ này, có cái cổng nha, ngày xưa canh cổng mà nó không có mở này được đâu, có lính canh nha các bạn. Thì cái bậc cách để đi lên tường thành nó cũng rất là dễ đi chứ nó không có khó khăn gì các bạn. Nè, cái khoảng cách mà hai bậc cấp với nhau á, nó cách nhau đâu đó có 10 xăng à. Bình thường là một khoảng cách đâu đó cũng phải tầm 20 xăng các bạn. Đây khoảng cách giữa các bậc á có 10 xăng rồi, mấy người già đi vẫn được. Nhưng mà họ làm theo kiểu mà máy nó lởm lởm các bạn. Cái bước chân người ta đi ngày xưa nhiều quá sao mà nó lõm xuống luôn. Mình không hiểu là nó cố tình hay là ngày xưa xây lõm như vậy. Cái hướng này là các bạn sẽ đâm thẳng ra ngoài kia. Rồi cái điểm cuối cùng của vạn lý trường thành nha. Mình đang đứng trên vạn lý trường thành mà. Đây cái bậc cấp của vạn lý trường thành nè. Thì cái cách ngày xưa á, họ xây vạn lý trường thành bạn sẽ hiểu cái hướng này nè. Thấy không? Cái lỗ trong mai, những cái lỗ trong mai rất là nhiều. Lính ở đây nè bắn cung xuống. Hướng này là hướng Mông Cổ, Quân Liêu, Quảng Châu, Quảng Thanh. Ở chỗ đây. Nhưng mà cái hướng bên này để mình đi lên á, đây là cái hướng phương Nam bạn thấy không? Thành rất là đẹp bằng các bạn. Tại vì đây là quân nhà mình mà, nhà Minh, nhà Đồ mà các bạn, chứ đâu phải là quân thù đâu, nên họ sẽ không có những cái lỗ châu mai, thấy không? Ở ngoài đây là quân Mông Cổ, Quân Liêu, quân Mãn Châu rồi các bạn, thì đứng đây bắn các bạn. Có mấy cái lỗ chó vậy các bạn, núp ở dưới bắn nữa các bạn. Đó, chỉ đủ một người tọt lại vậy thôi, nhìn để phòng thủ phương Bắc mà bạn. Đây chỗ tường thành phòng thủ phương Bắc, nhìn ra lão Long Đầu bên kia, bạn thấy không? Thì quân Mông Cổ, quân Mông Thanh đồ là đứng ở đây. Ngày xưa mà quân của Mãn Châu á, mà Ngô Tam Quế mà không có mở cổng ra là quân chỉ đứng ở dưới này thôi các bạn, đâu có leo thành này được đâu. Nó phải nhờ Ngô Tam Quế mở cổng thành thì quân Mãn Châu mới vô được, mới lập ra nhà Thanh được nha các bạn. Này, giờ bạn đi xuống thêm một bán bậc cấp ở dưới này nữa, sẽ đi ra lão Long Đầu, điểm cuối cực đông của tại vạn lý trường thành. Thì mỗi cái chỗ đi xuống như vậy họ đều có một cái lỗ châu mai dạng vậy các bạn, để bạn bắn tên phòng thủ. Cái lỗ nhỏ ở dưới bạn thấy không, với lại một cái lỗ trên, có hai lỗ để phòng thủ lần bạn. Lỗ nằm đó là lỗ đứng, lỗ đứng này dễ bị trúng tên lắm, còn lỗ nằm thì nó đỡ hơn. Đây có một cái cửa, có một cái cửa để đi xuyên qua kia mà. Qua đây bạn nhìn qua đó, phía dưới chân vạn lý trường thành đoạn cực đông, cây cỏ khô cằn. Mình đã ra hướng chỗ này là để nhìn ra ngoài biển các bạn. Hồi nãy mình đứng ở dưới nè, các bạn nhớ cái chỗ nãy mình đứng dưới mình quay lên đâu, nó cũng cao lắm các bạn ơi, không leo lên dễ đâu. Thì ra nhìn bãi biển ở dưới. Còn hướng qua bên này thì là cũng có một cái bãi biển, nhưng mà cũng đá rất là nhiều nha. Biển Bột Hải nằm bây giờ bên kia họ làm cảng biển, khu công nghiệp quá trời luôn nè. Ở dưới phía mạn bên này đá không à. Đây là trong những bãi biển gọi là đẹp nhất ở mạn Đông Bắc rồi các bạn. Rồi em đi xuống tiếp. Đây mặt gạch ở dưới tường thành nè, họ đang tu sửa. Cái tường thành này nó cũng rất là thấp các bạn, đâu đó khoảng nửa mét à. Cái mạn bên này nè, nhìn ra chỗ khu du lịch tắm biển á, thì cái mạn tường thành bên bờ mà nhà Minh á chỉ cao đâu đó nửa mét thôi. Nhưng mà cái mạn bên này á, thì họ xây rất là cao, cỡ 1,8 m các bạn, để bạn phòng thủ quân phương Bắc nè. Cái hộp lỗ châu mai xây cũng rất là cao nha, so với binh lính ngày xưa. Nói chung là binh lính ngày xưa mình nghĩ cỡ 1,5 m, 1,6 m các bạn, nên họ xây cái này cỡ 1,7 m các bạn. Mình thì cỡ 1,8 m, hơn 1,8 m mấy các bạn, thì đứng cao hơn khúc. Nhưng mà binh lính ngày xưa rất là thấp, đói ăn mà các bạn, làm gì có tiền ăn mà cao to, đứng dưới đây thôi, núp chỗ này rồi bắn ra. Đi nữa thì chúng ta sẽ tới một cái đồn boss. Cái đồn này ở trong này núp phòng thủ, nó có nhiều lỗ châu mai bạn, nó ấm cúng, gió biển nó cũng không thổi. Rồi để cất giữ vũ khí trong này. Này, ta sẽ tới một cái biển nó ghi tiếng Hán rất là nhiều, mà không hiểu. Ta sẽ đi lên một cấp chỗ đây, rồi vô cái cửa, vô đồn trú trong này. Đây là trong này là đồn trú đó.
thì đang maintain không cho mình qua bên đó. Nhưng mà chúng ta sẽ đi vô hướng engine là vô chỗ hướng này. Đi vào có một cái cổng đồn trú mà các bạn. Ở cái này họ tránh gió tránh đồ rất là ấm áp nha. Nhìn qua được cái lỗ này là nhìn ra biển nè. Đó, lỗ này sẽ nhìn ra biển, rất là ấm áp. Trong này bố trí phòng thủ trong này các bạn, khi nghĩ là mưa tên bão đạn mà quân Liêu Mông Cổ rồi quân Mãn Châu mà bắn á là bạn núp vô đây, bạn ha, không bị bắn, chuẩn bị. Dạ kệ đi. Dạ mà luôn giờ rồi. Vô đây bạn núp. Đây có cái lỗ. Bạn nhìn ra ngoài điểm Long Đầu, điểm cuối mà. Mình đang đứng ở tại lão Long Đầu, bạn, điểm cuối cùng ở tại Vạn Lý Trường Thành. Đó, xung quanh ở trên đây họ chân là 24 cái tảng đá. Chỗ này họ ghi chữ nè, Estuary Stone Wall nè. Đó, đá của thành á. Không gian ở chân mấy cục đá các bạn. Đó. Thì giờ mình sẽ đi ra đây mình ngó ngoài biển coi thử có gì ngoài đây nè. Đó. Ui, gió lạnh lắm ông ơi. Có hàng rào biển ngoài kia, ngoài đây biển ngoài này mùa đông sứa nhiều các bạn. Không cho bơi. Nè, ở dưới chân thành nè. Lạnh quá. Chỗ này họ để một cái bia có khắc hai rồng ngậm trâu. Chúng ta sẽ đi tới điểm cuối nào. Phải là điểm cuối nào các bạn. Ui. Ok các bạn, mình đã ngồi tới điểm cực đông của Vạn Lý Trường Thành, điểm cuối của Vạn Lý Trường Thành kéo dài hơn cả chục ngàn cây số, thì mình đã ngồi đúng là cái điểm cuối luôn các bạn. Lỗ cho mai nhìn ra sau lưng mình sẽ là biển Bột Hải, nơi Tần Thủy Hoàng ra đi tìm đường cứu nước các bạn, tìm thuốc trường sinh các bạn, từ phút đi không về. Đây chúng ta sẽ đi ra, nhìn ra đây là chúng ta sẽ thấy là biển ở dưới chân nè. Đó. Thấy chưa? Nè, đây họ thắp điện tối chắc bỏ điện lên đẹp á. Ở dưới đây toàn là đá không à, không? Đá nổi, đá chìm tùm lum hết. Nhìn ra xa là biển Bột Hải. Nếu bạn đi xuống phương Nam chỗ đây sẽ là biển Hòn Hải. Đi qua biển Hòn Hải sau đó bạn sẽ tới biển Hoa Đông, là bạn đi ra tiếp ngồi biển Nhật Bản nha. Còn hướng bạn qua này của mình là khu công nghiệp. Đây trước mặt mình sẽ là ghi chữ là Lão Long Đầu. Đó, đây là điểm cuối của Vạn Lý Trường Thành nha. Kiểu bộ dạng rất là đẹp. Đây là gọi là nhập hải. Cái chỗ này nè, cái đầu rồng tiến ra biển gọi là nhập hải các bạn, từ trên núi đâm ra biển, chỗ tại Sơn Hải Quan. Tại dùng từ Sơn Hải Quan bạn, Sơn là núi, Hải là biển các bạn, đâm ra biển. Thì sau khi tham quan chỗ này xong chúng ta sẽ đi tới Sơn Hải Quan, là cái cửa khẩu chính thiên hạ đệ nhất quan các bạn, cho bạn coi. Ok chưa? Đây là Lão Long Đầu, cũng là điểm nối dài của Sơn Hải Quan. Ok các bạn, hiện tại mình đang ở Sơn Hải Quan. Đây, sau lưng mình chính là thiên hạ đệ nhất quan các bạn. Đây là nơi cực kỳ nổi tiếng luôn bạn, gắn liền với lịch sử nhà Minh với nhà Thanh các bạn. Thì Sơn Hải Quan này nó gắn liền với lịch sử cuối đời nhà Minh. Thì ngày xưa thời mà Sấm Vương Lý Tự Thành, lúc đó ổng là người nông dân ở bên điểm Tây, bên Tây An các bạn. Thì ổng khởi nghĩa nông dân, thì ổng chạy về Bắc Kinh, ổng lật đổ nhà Minh các bạn. Ông vua Sùng Trinh thì chỗ Tử Cấm Thành ria bạn, ổng ra phía sau ổng treo cổ chết các bạn. Ông vua Sùng Trinh của nhà Minh á, Lý Tự Thành lên ngôi vua, đặt tên nước gọi là Đại Thuận. Chỉ kéo dài 42 ngày thôi các bạn. Thì lúc đó Lý Tự Thành á mới ra chiếu chỉ dụ hàng Ngô Tam Quế các bạn, trấn giữ tại Sơn Hải Quan này. Bạn coi phim của Châu Tinh Trì nhiều đúng không? Coi phim mà Vi Tiểu Bảo nè, Lộc Đỉnh Ký bạn coi chắc bạn đâu có lại gì là Ngô Tam Quế đâu các bạn, đúng không? Thì Ngô Tam Quế chính là tướng giữ ải, cũng là tướng giỏi nhất cuối đời nhà Minh. Ổng nắm trong tay khoảng 30.000 đến 40.000 quân tinh nhuệ của nhà Minh và trấn giữ Sơn Hải Quan này các bạn.
để chống lại quân Mãn Châu là nhà Thanh đó các bạn, ở phía phương Bắc. Thì khi ông trấn giữ này, Lý Tự Thành mới chiêu dụ ổng là lên đầu hàng đi, thì ổng cũng muốn hàng rồi các bạn. Nhưng mà Trần Viên Viên là bị Lý Tự Thành bắt. Trần Viên Viên là một trong tứ đại mỹ nhân cuối đời nhà Minh, chính là tình nhân của Ngô Tam Quế ở tại Sơn Hải Quan này nè, thì bị bắt ở tại Bắc Kinh các bạn à. Thì Ngô Tam Quế mới tức quá, không có đầu hàng nhà Lý Tự Thành nữa. Ông mới nói một câu là rất là nổi tiếng, giống như thời Tào Tháo các bạn à. Ông nói là ta phụ thiên hạ chứ không để thiên hạ phụ ta. Tức là ông mở toan cửa thành Sơn Hải Quan này ra để dẫn quân Mãn Thanh tiến về Bắc Kinh, đánh họ chích mẹ Lý Tự Thành luôn các bạn. Là sau đó là nhà Mãn Thanh lên, Mãn Châu này bạn lên lập ra nhà Thanh cai trị toàn cõi Trung Quốc. Thì chính là cửa ải Sơn Hải Quan này là nơi mà nhà Thanh bước chân vô đất Trung Nguyên và thiết lập nền phong kiến Mãn Thanh kéo dài 268 năm. Rồi chế độ phong kiến cuối cùng của Trung Quốc các bạn, bắt người Hán phải cạo tóc gấp đầu tùm lum hết, chính là tại Sơn Hải Quan này. Thì nên nói cái câu là thiên hạ đệ nhất quan. Đây là cổng để bạn lên được trên thiên hạ đệ nhất quan nha. Từ phía dưới lên đây các bạn, nó cao tới 14 mét, nó làm đường là lãi lên cũng rất là ok. Bước lên đây nhìn hết cả Sơn Hải Quan, nhìn ra được cả phương Bắc. Sau lưng mình chính là dòng chữ thiên hạ đệ nhất quan đó bạn. Mình leo lên được trên thành, cổng thành rồi nè. Nhìn xuống dưới, nhìn đây là thiên hạ của Đại Minh, nhìn bên kia là tộc nữ chân của nhà Thanh các bạn. Bên mình đây là cái tháp canh này các bạn. Tháp canh này nó có cái ô cái học bạn thấy không, để nó bắn ra các bạn, nó chỉ pháo chỉ đồ ra nó bắn các bạn. Thì có tổng cộng là 68 cái ô như vậy, bao quanh một cái trụ. Ở trên Vạn Lý Trường Thành cũng có khẩu pháo bạn thấy không, để phóng ra ngoài biển Bột Hải nè. Thì cái đoạn tường thành này kéo dài tới Sơn Hải Quan đó là do nhà Minh xây dựng các bạn. Mình nói bạn ở Trung Nguyên Chương á, thì nguyên cái đoạn Vạn Lý Trường Thành này á, nó dài đâu đó hơn 20.000 cây số bạn, 21.000 mấy trăm cây các bạn, thì rất là dài. Thì nhà Minh xây đâu đó khoảng 8.000 cây số. Thì bạn biết là tổng chi phí để xây cả cái Vạn Lý Trường Thành này á, ước tính từ 1.000 đến 1.500 tỷ, là hơn GDP của rất là nhiều quốc gia giàu ở châu Âu lẫn bạn. Nguyên cái Vạn Lý Trường Thành này nè, thì riêng nhà Minh xây cái đoạn Lão Long Đầu mình đang đi nãy giờ cho bạn coi, đi ra Sơn Hải Quan này nè, thì xây đâu đó khoảng 300 đến 500 tỷ đô. Có nghĩa là xây còn đắt đỏ hơn là Tử Cấm Thành. Tử Cấm Thành mình nói với bạn là xây khoảng đến 100-200 tỷ đô đúng không bạn. Nhưng mà cái đoạn và Vạn Lý Trường Thành nhà Minh xây khoảng 8.000 cây số, khúc Lão Long Đầu này nữa nè, xây đâu đó gần 500 tỷ đô, xây gấp đôi Vạn Lý Trường Thành, gấp đôi Tử Cấm Thành, thì rất là đắt đỏ. Thì tiêu tốn trong lịch sử là bạn biết không, hàng chục triệu nhân công. Thì riêng nhà Minh không phải tốn 1 triệu nhân công bạn, chi phí xây dựng này nọ hơn 500 tỷ đô. Khẩu pháo thần công mà, cái này thời nhà Minh nhà Thanh là có pháo rồi các bạn. Ở trên Vạn Lý Trường Thành họ cũng trồng mấy cái cây tùng, cây bách gì các bạn, mấy cây lá kim nè, cây thông. Trên Vạn Lý Trường Thành vẫn trồng mấy cây thông nữa bạn, cho mùa đông giá lạnh. Cây cối ở Vạn Lý Trường Thành tháng này lạnh quá teo hết luôn rồi, đâu còn gì nữa. Ở dưới này có một con sông khô cằn quá. Bạn thấy không, thường thành cao gì thì quân Thanh ngày xưa mà không mở cửa này, bạn thấy không, họ miêu tả lại ngày xưa nè, quân lính của Ngô Tam Quế đứng phòng thủ quân Mãn Châu, cầm đá trên chọi xuống. Ở xa này là cũng cầm gạch đá chọi xuống nào, bạn thấy không, phòng thủ nè. Đó, phòng thủ ở tại Sơn Hải Quan đó, thấy chưa. Để mất nhà Minh, để mất chế độ cũng là do chỗ Sơn Hải Quan này Ngô Tam Quế mở cổng nè các bạn. Ở đây họ cầm gì đây, cầm cái lá cái cây gì để họ dục xuống đó hả. Nè miêu tả nè các bạn,
miêu tả ngày xưa quân lính nè, cầm cung là bắn nè, phải không? Cái chỗ ngoài chờ ở kia là cầm nỏ, cung nỏ để bắn. Hệ thống thành phòng thủ. Đây cầm nỏ nè, phòng thủ nhà Thanh nữa các bạn. Thì mở cửa, Ngô Tam Quế mở cửa cổng vì ba bị giết, với lại bồ bị bắt các bạn. Thì ở dưới nè, quân Thanh nè, bạn thấy không? Quân Thanh ở dưới đó chờ Ngô Tam Quế mở cửa cổng các bạn. Thấy không? Có mấy bắn đá ngày xưa thời hiện đại ha, đứng bỏ vô kéo ra bắn lên, bắn đá bắn xuống. Quân Thanh không cách nào, quân Mãn Châu không cách nào vô được đó. Bạn biết ngày xưa tuy là Hoàng Thái Cực rất là giỏi đúng không, rồi Nỗ Nhĩ Cáp Xích là rất là giỏi, rồi Đa Nhĩ Cổn cũng rất là giỏi bạn. Nhưng bạn biết không, ngày xưa là Hoàng Thái Cực là muốn diệt Đa Nhĩ Cổn là em của ổng, nhưng mà không được bạn, tại đây Cổn quá giỏi. Sau đây Cổn theo Ngô Tam Quế vô thành Bắc Kinh đó bạn, đó để lập ra nhà Đại Thanh. Thì Đa Nhĩ Cổn cuối cùng có công, cuối cùng lại bị thành tội nhân, phải cả 100 năm sau thì Càn Long mới minh oan cho ổng. Trời, ở dưới này họ xả rác, họ tập kết, họ xả rác gì mà đầy luôn. Ở dưới chân Vạn Lý Trường Thành đó các bạn, thành cao hào sâu. Đó, bạn nhìn thấy dưới không, họ làm con hồ rất là đẹp ở trong thành. Ngày xưa chỗ này là chỗ quân Mãn Thanh rồi, nó đứng đây các bạn, đầu ở đây Mãn Châu á, Đại Thanh các bạn. Tường thành bao hết luôn kìa, cổng ra tới phía kia luôn à. Hiện tại mình đang ở trong trung tâm của toàn hòn đảo nữa các bạn. Một mùa đông rất là lạnh. Hiện tại mấy độ C mấy ông ơi, 4-5 độ C mà gió thổi cái này 0 độ C. Giờ mình sẽ đi vô quán hải sản đây, rất là to ở vòng xoay toàn hòn đảo. Thì đường phố này khá là lạnh lẽo. Đó, đây đường phố toàn hòn đảo kìa. Thì để vô ăn thì mình sẽ đi vô cổng bên này. Rồi ấm hơn nè. Ui, seafood rồi phải không? Đây hồ cá các bạn, ở tại Trung Quốc á, tầng hòn đảo á. Cái bên là kêu quá là quen rồi đúng không? Đây có ốc, ăn ốc. Mình coi thử tại sao Trung Quốc ở bên Việt Nam mình ăn seafood rất là thích nha, bào ngư. Đây là con sò huyết, rồi con ngao các bạn, cũng nổi tiếng, tại hòn đảo cũng nổi tiếng về ngao nè. Này con ốc này là sò huyết nè. Đây là hàu, rồi ốc móng tay đó. Bắt 2 con, bắt 2 con là xong 100 kg nha. Đây là cua tại tầng hòn đảo nè bạn. Nó giống con ghẹ các bạn, giống con ghẹ. Thì mình sẽ làm xào cay, bắn vô 2 con hàu. Đây là con hàu nổi tiếng ở cũng tại tầng hòn đảo luôn bạn, của Tần Thủy Hoàng. Đây hàu nè, rất là to nha, bỏ vào bàn tay mình nè, to lắm. Ok đó. Dạ. Đây mình đang mua seafood ở tại Trung Quốc các bạn. Thương ốc này coi. Đây ốc ở tại tầng hòn đảo, rất là to bạn. Đây mấy ốc nhỏ là cái gì vậy? Rồi tôi xem nhiều thế. Đây bạn một đống tâm tích.
tung tích ở tại Tầng Hòn Đảo. Ok. 来这个臭鳜鱼，就是168一条。 168 tại một con. Đây là con cá này, rồi nó có trong hồ. Thì Tầng Hòn Đảo cũng nổi tiếng về mấy cái món rượu này các bạn. Rượu ngâm nhân sâm nè. Rồi đây là cái gì thôi không biết ngâm cái con gì nha, nhưng mà ngâm táo mèo, táo tàu lum hết. Cháu uống thử con ly này. Quán. Đây là cái menu của quán các bạn. Menu ở bên Trung Quốc họ làm menu rất là đẹp, những cái món trang trí rất là đẹp mắt các bạn. Nè. Bạn thấy không? Họ làm menu đẹp mắt lắm. Nhìn là muốn kêu, cái là điểm hay của tất cả các tiệm người Hoa các bạn, giống như con hải sâm này bạn thấy không? Họ làm ra nhìn đẹp lắm. Hay là cá hấp cây nè. Đó. Đây là món cũng là nổi tiếng ở tại Tầng Hòn Đảo bạn, tại ở đây là đồ biển. Rồi cua nè. Đó. Rồi tôm, cây nè bạn thấy không? Thì nói chung là mình vừa gọi sơ vài món đầy đủ, tôm chích, tôm tiết rồi cua này, chung là ở đây nó kêu là cái món cua là món nổi tiếng ở tại Tầng Hòn Đảo, huyện nổi tiếng nhất các bạn. Cua trên này là hàu ngao đó là sạch sẽ, tại biển nó biển lạnh các bạn, nên ngao nó không có cá nhiều, rồi cua biển trên này nó lạnh, nó bơi khỏe, thịt nó chắc. Thì mình nhìn thấy con cua biển nó giống như con ghẹ ở dưới Việt Nam mình nữa bạn, cua ghẹ xanh nó to, nó bự, đây có chút xíu à. Thì mình ăn thử có ngon hay không, thử hết bao nhiêu tiền. Thì chỗ này Tần Thủy Hoàng ngày xưa ở mà các bạn. Bữa giờ tôi ăn mấy cái món mà xiên que, xiên thịt cù nhiều ớn quá, thì chỉ có ăn seafood thử sao. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Ôi các bạn, nhà hàng này lên rất là nhanh các bạn. Tại vì đây là mùa đông nó ế các bạn, nên mình kêu là lên được liền luôn. Đây là cái món hàu, đây là hai con hàu rất là to nha, nổi tiếng ở tại Tầng Hòn Đảo luôn á. Bạn tới đây bạn phải ăn hàu các bạn. Tại hàu đây là nó vùng nước lạnh, giống như Hokkaido bên Nhật Bản vậy á, nên hàu to mập juicy lắm. Đây mình sẽ ăn thử nha. Đây một con hàu to mập. Rồi bạn chấm vô, ngập vô nước tương. Đó, họ hấp không mà chấm vô nước tương vậy thôi. Rồi bạn ăn. Nước này mặn. Hàu rất là tươi các bạn. Mình quên mất là mình giới thiệu bạn biết luôn, ở bên Tầng Hòn Đảo này họ ăn cực kỳ mặn. Bữa giờ mình đi khắp cả Trung Quốc mình thấy bên này là ăn mặn nhất luôn bạn. Tất cả các món từ canh, mì, xào, cơm, cả nước chấm, nước xì dầu tương nè, nó mặn lắm, mà bỏ gì vô nó mặn hơn nước mắm nữa. Tôi đói mà mình không biết giá nhiều hơn kêu đại các bạn. Thì đây là thêm tiếp theo là cái món gọi là ghẹ xào cay. Đây ở đây họ gọi là cua nha bạn, gọi là cua, nhưng mà mình nhìn thấy đây là cái càng ghẹ nè các bạn. Đây nè, ghẹ họ xào cay theo kiểu Hồng Kông bạn đi bữa mình review cái video bên Hồng Kông đó mới là con cua, còn con này là mình nghĩ là con ghẹ. Thì ở bên này cũng nổi tiếng về con ghẹ, mà ghẹ này theo dạng là ghẹ đỏ hay ghẹ gì các bạn, chứ không phải là ghẹ càng xanh như bên mình. Lên tiếp nữa. Xe đã. Ok, có ghẹ này chắc mình ăn sâu các bạn, tại vì nó cũng cay, nó sẽ không bị sao hết. Tiếp theo lên đây là cái món ốc, mới vừa lên con ốc luôn các bạn. Ốc này mới vừa lên. Mình mới gọi con này thì đâu đó 7 lạng các bạn. Họ kêu là nướng mọi các bạn. Con này là nướng mọi. Thì chấm cái gì? Mình nghĩ là sẽ chấm với cái nước này các bạn. Nước này nó mặn sẵn đó nè. Công nhận mặn chặt, mặn thiệt luôn, có chút xíu mà không mặn. Đây bên quay gần các bạn xem nè. Đây là miếng ốc rất là giòn nha, ăn sơ. Chấm xíu vô đây, chấm xíu thôi, đừng chấm nhiều quá nó mặn. Ngon không? Cực rất ngon. Đây là vỏ ốc. Đó, ăn ok á. Cái nước chấm này thì công nhận ăn với đồ luộc này ok.
Còn đây là cái con mà nghêu gì các bạn, thì nổi tiếng ở bên toàn hòn đảo luôn nè. Họ kêu recommend là tới đây là phải ăn cái con nghêu này. Ở dưới cát bữa mình sáng mình review bạn ở biển ở bên Trường Thành các bạn, quản lý Trường Thành đó, lão Long Đầu các bạn, thử nha. Người chào hành gần vừa ăn rồi, miếng hành đây, miếng nghêu. Không có cát thiệt, nãy mới bóc dưới hồ bỏ rồi, hấp luôn, không có cát gì á. Mới nhai không có cát rồi đó, một con có cát nè, thử thêm 2 con này nữa. Nhưng mà được cái Trung Quốc á, họ chế biến cũng rất là đậm đà các bạn. Trời, ăn vừa ăn luôn, nó giữ được cái thịt ngọt ngon nghêu. Có cát nha, nãy tôi ăn mấy con có cát cho bột bột. Thì mình sẽ làm một miếng, đây là rượu nhân sâm, rượu nhảy ngâm sâm các bạn. Mình sẽ rót miếng thử coi. Họ bán cái ly này là 20 tệ, là khoảng 7-80 gì á cho ly này nè, thử nha. Nó thơm lắm, cái này giống như rượu thuốc bạn ngâm gì á, rượu sâm. Thì họ recommend cũng tới đây là nên uống thử cái rượu ngâm trên toàn hòn đảo này. Tại ngày xưa toàn Lý Hòn qua đây á, tìm thuốc trường sinh mà, tìm nhân sâm trường sinh này nọ, đi về biển phía Đông Hải là bên này mà đó. Ủa, nó thơm, nó không có nặng, uống vô nó nồng lên mũi mà nó thơm kinh khủng luôn. Xuống họng thì bạn ấm, nó không có đắng lắm, vừa có hơi hậu vị ngọt các bạn. Ok á. Nó xuống cái bụng nó nóng rang luôn. Rồi giờ mình ăn nữa, thêm miếng này. Sau khi uống miếng rượu xong ăn thêm miếng này. Rồi lên nữa. Lên đó hả. Xìa. Đây là cái con hải sâm. Hải sâm, từ từ mình review bạn xem nha. Sau khi uống miếng rượu ra mình ăn miếng ốc nè, ăn lần 3 miếng luôn cho nó đã nè. Đó, thử nha. Ngon. Ăn như quýt uống miếng rượu nóng không. Ba lần. Đây là cái đít của con ốc. Bỏ lên nghĩa là có cái này ăn được nha các bạn. Mình nhớ cái này ăn được nè. Sẽ ăn một nửa thôi. Thử ngon không? Đây, phần này nè, chấm vô. Rồi, thử nha. Bùi ngậy. Ăn miếng không, uống miếng này. Công nhận thơm, rượu sâm. Tiếp theo chúng ta sẽ ăn thì cái chén gọi là hải sâm chân với lại cái gì màu vàng tôi không biết nha, nhưng hải sâm. Đây là con hải sâm, nhìn nó gai lên. Cái con này còn tên gọi ở tiếng Anh là cucumber, sea cucumber các bạn, là gọi con dưa leo biển. Đây ở dưới nè, đó, nửa bụng lên là nó như đây thôi, nó không có gì ở trong hết các bạn. Nó một dạng collagen, nguyên cái cơ thể của nó là collagen. Mình sẽ thử nha. Đó, bạn thấy không, sực là đó, sực bọng mắc cùi lắm. Có gai. Rồi giờ mình thử nè, cắn cái đầu thử nha. Đừng ăn á, nó y chang da cá vậy các bạn. Cái mùi này quen nha, cái mùi này mùi gì để diễn tả quên quá không nhớ để diễn tả, nhưng mà không có vị gì đó. Nó da sực bạn như ăn da heo vậy, bạn ăn da heo da cá sao y chang vậy đó. Mớm miếng. Và cái súp này rất là vừa ăn. Cái súp này họ làm một xíu mặn, nó giống như cháo vậy á. Nhưng cái hạt này là vàng là gì là mình không biết nha. Không phải là hạt gì, không phải ngô, phải bắp, không dễ phải gì, đậu xanh luôn á. Nhưng mà họ chân lên với kỹ tử, rất là bổ. Ăn cái này rất là ngon nha, rất là vừa ăn, ấm bụng, ngon á. Bạn biết không, ngày xưa ở Tây Đất là Hà Bắc ngày xưa có cái trận đánh rất là nổi tiếng đó là xìa. Đây tôm tít nè, mới vừa lên nè, kêu 7 một đống là chỉ có 7 lạng thôi. Tôm tít nằm thẳng đắp
được 2, 4, 6, 8, 10 con gì đó, 2, 4, 6, 8 con. Bây giờ chúng ta sẽ ăn thử con tôm tích ở tại biển Bột Hải có ngon không? Thì hình dạng con tôm tích này thì cỡ như đây thôi bạn, tầm 10 cm thôi. Không biết ăn làm sao đây nè, lột nè. Đây, con này cũng dễ ăn thôi, lột ra nè, cameraman quay gần cho bạn xem. Đó. Lột ra đường xíu. Đây cái đầu. Ở dưới này nó cứng. Rồi. Sẽ khó lột vậy, lột hồi banh xe lông luôn nè. Kỳ cục. Thôi tôi chấm đây tôi ăn thử nha. Khó lột quá. Thịt nó mềm mà nó bở bở, nó không có sao nó không có dai dai ta, nó bở bở. Thịt gì mà còn bơi rồi sao bở bở ta? Mấy ông thấy tôi xé ra là hiểu rồi đó. Thử nè. Ngon. Cũng ngọt nước các bạn, cũng ngọt nước. Này cái đầu thì không có thịt gì đâu, cái chỗ này không có thịt gì á. Đó, cái chỗ này thì nó không có thịt gì để ăn đó nha. Mình sẽ ăn thử một con khác đi. Đây, trong này là mình có thấy một con rất là to. Đó. Thì mình sẽ lột từ từ đi để nghiên cứu thôi. Nghiên cứu nha, lột sao cho đẹp mắt. Mình nghĩ là lột từ trên lưng xuống, lột từ trên lưng xuống thì nó sẽ ok hơn. Cái này có cái kéo á, cái này phải có cái kéo cắt hai bên của cái lưng của nó các bạn. Đó, thì bạn lột cứ từ từ ra như vậy. Rồi đây bạn lột từ từ cái lưng của nó ra. Mình nghĩ là có cái kéo cắt hai bên này nè các bạn. Rồi từ đây bạn cậy ra. Mình ít ăn tôm tích theo kiểu hấp mà nguyên con kiểu này lắm, thường là xào lên. Đó, đây mình sẽ lột ra được như vậy. 8 miếng xì dầu. Ngọt. Có này con cái, nó có trứng, nó thực ngọt nước. Nhưng mà thịt nó hơi mềm, thịt nó mềm, nó không giống như kiểu tôm hùm hay tôm mũ ni, mình nhớ nó thực dai dai. Mà con này thì tôm mềm nhũn đó bạn, giống như con ghẹ mà nó bị óp á, thịt nó mềm mềm các bạn. Kiểu vậy á. Các bạn, mình mới vừa lên cái món cá. Đây là món gọi là signature ở tại Tần Hòn Đảo. Bạn tới đây nhớ ăn ở tại Sơn Hải Quan với lại Lão Long Đầu. Đó. Thì tại vì cái món cá này ở tại biển Bột Hải rất là nhiều, cá vượt, cá đồ, cái gì đây cái loại cá này mình nhìn rất là giống là cái bóp các bạn giống cái bóp, nhưng mà không biết phải cái bóp hay không. Ta sẽ ăn thử nha. Thì vùng biển này là biển lạnh nên thịt cá nó cũng rất là chắc và ngon. Bạn lên ăn nguyên một cá vậy nè, họ steam lên bằng nước sốt của họ. Chúng ta ăn thử ngon nha. Đây cái men quay sát cho bạn, mình sẽ gắp một miếng cá. Lật lên cho bạn coi thử thịt. Thử ngon không? Trời, nó mặn. Từ từ nha, để mình nêm thử thịt cá nha. Cái vị nó giống như là bị ương vậy đúng không? Nhưng mà không ương. Thịt thì tôi ngửi thì không thấy thúi. Nhưng mà tôi ăn á, cảm giác nó giống như nó bị ương vậy không? Cái vị nó bị ương vậy không? Màu thì rất là đẹp nhưng mà rất là mặn. Không biết là tại sao ướp mặn như vậy bạn? Hay là nó bị ương nên làm mặn đó. Nhưng mà lại lúc mà hửi sát kiểu gì không có thấy mùi thúi. Nhưng mà khi mình ăn á, bạn biết cái món mà giống như tàu hũ thúi, chắc là cái này họ xào với cái nước ngâm với cái nước tương gì thúi các bạn.
Nó mặn chung khủng ở trong luôn, con cá này không, nó mặn vô trong thịt luôn các bạn nè. Mình không hiểu là cái gì trong này, nhưng mà cái thịt này á, nó giống như thịt cá, thịt muối và cá tươi các bạn. Con cá này giống như con cá mà nó chết xong nó bị ướp muối ướp đá lâu ngày các bạn à, thịt nó y chang luôn. Nó giống như bị hư các bạn, bị ương các bạn, nó bị ương. Theo con cá này không ngon, 168 tệ các bạn. Cái con cá này là tương đương với lại có nhân lên là 500-600 ngàn á, cỡ 500-600 ngàn con cá này nè. Con cá này là dạng là mắc nhất đó. Một miếng rượu cho nó balance lại. Vị giống ương các bạn, mình than ăn không được. Nó ướp muối ướp ure lâu ngày. Bạn biết buổi đây tới mùa đông á, bạn biết là ế hay sao mà nhà hàng ế hay sao mà để con này vô. Để mình ăn thử miếng nước này coi. Không, cái nước nó không có mặn lắm, cái nước nó cũng không phải cái mùi mà mùi tương, mùi gì thúi gì đâu các bạn. Cái nước không phải, nhưng mà con cá đó các bạn, con cá này nó rất là hôi. Họ bỏ ớt, bỏ đồ in xè trong này luôn mà không hiểu sao. Ok, mình sẽ ăn thử cái món này là cái món cuối. Cái món này cũng là nổi tiếng nhất, tới đây phải ăn nè, gọi là cua tần hòn đảo của Ghẹ. Nhưng con cá này là tôi nghĩ là nó bị ương, kinh nghiệm tôi ăn nhiều rồi, giống như nó ướp ure ướp muối vậy á. Ok, giờ chúng ta sẽ ăn thử con này nha. Đây, gắp thử một miếng lên nè. Đó. Con này mình nghĩ là tôi, tại mình mới bóc trong hồ ra mà nó còn sống mà các bạn. Cái vị này xào lên rất là giống bên Hồng Kông. Thì ok, thịt ngọt, đúng rồi, ngọt. Con cá này nó bị ương nha, ăn vô vị hơn, hôi dã man luôn. Thì bạn biết ở tại Hải Bắc này á, nó nổi tiếng một cái là mình nói bạn biết là có một cái trận chiến. Bạn biết cái trận Trường Bình không? Ngày xưa á, là tướng Bạch Khởi nhà Tần các bạn, thì đánh qua bên chỗ Hải Bắc, đất ngày xưa là đất nhà Triệu, nên á trong cái trận đó Bạch Khởi các bạn giết và chôn sống này nọ là hơn 400.000 người các bạn của nước Triệu các bạn à. Sau trận Trường Bình đó là nước Triệu kiệt quệ luôn. Thì ngày xưa là thủ phủ của nước Triệu tên là Hàm Đan các bạn, thủ đô nước Triệu là Hàm Đan. Thì Bạch Khởi là tướng của nước Tần, Bạch Khởi là trong những tướng mạnh nhất của nước Tần. Thì đánh trong trận Trường Bình, chôn sống rồi bắt giết và hết hơn 400.000 người. Tại lúc đó là không có tiền, không có đủ lương thực để nuôi gọi là tù binh các bạn à. Nên lúc đó là Bạch Khởi là quyết định là chôn sống hết các bạn. Thì chính là tại đất Hải Bắc này nè. Ăn gì rất nhanh. Cũng được, nhưng mà nói chung là so với ghẹ Việt Nam mình là ghẹ xanh á, ghẹ xanh nó ngon hơn. Còn cái ghẹ này làm thì không múc mà mầm uống rượu ok. Nhai luôn vậy rồi. Cũng được, con cá này là mắc tiền nhất, 500-600 vậy á, mà nó hừa. Ăn không được. Ok, mình review cho bạn hơn hôm nay á. Cái ngày hôm nay là đây là vùng đất mà Tần Thủy Hoàng đã đi tới biển Đông Hải, cử Từ Phúc như tìm thuốc trường sinh. Cũng là nơi có Sơn Hải Quan là Ngô Tam Quế mở cửa đón quân Mãn Châu vào chiếm Bắc Kinh và lập ra nhà Thanh kéo dài 268 năm. Cũng là nơi điểm kết thúc, cũng là đâm ra biển của Vạn Lý Trường Thành. Chỗ này rất là, rồi chỗ này cũng là nơi nghỉ dưỡng của các bác ở trên Bắc Kinh ra đây nghỉ dưỡng lúc mà hè các bạn. Thì ở đây là nổi tiếng về seafood. Thì tôi ăn gì tôi thấy con cá này là không ok các bạn. Thanh Rình, Hồ Đình ở sau lưng quảng cáo sau lưng tôi luôn á. Giờ tôi ăn thử một miếng thử coi thử là có đúng như vậy không. Tôi lật lại các bạn. Bây giờ tôi sẽ lật lại để coi thử là nó có thực sự là nó bị hôi thối gì không bạn. Bây giờ mình sẽ ăn thử một miếng. Mình đang nhìn thử nó có giò gì không. Mình sợ. Đó, ở trong nè các bạn. Và thịt cá nè, mình sẽ ăn thử một miếng
Này đi, thử là nó thúi không. Họ hầm mình nghĩ nó mùi như hem vậy. Mặn, nó siêu mặn luôn. Bạn mà ăn con mực muối ở Nha Trang, bạn biết con mực muối không? Nó mặn kinh khủng gì, con này nó còn mặn hơn nữa các bạn. Nó giống như là bao nhiêu muối là nó dồn hết rồi nó ướt cái con cá gì các bạn. Mình không nghĩ là nó có thể mặn được như vậy các bạn. Rồi cá tươi làm sao mà nó mặn được như vậy bạn? Do là cái muối cũng không có mặn được như gì luôn. Nó mặn mà mình không hình dung là nó siêu ương luôn, con cá mà nó siêu ương mà ướp muối vô bạn để phải 1 tháng trời nó mới mặn kinh khủng cỡ này được. Tại kinh nghiệm mình ăn seafood, mình nói thật bạn, mình ăn khắp thế giới rồi. Con cá này nó ương chắc luôn. Ăn biết vậy đau bụng không? Chủ yếu review cho bạn xem thôi. Sau khi mình ăn được mình kêu nó bị ương thì mình có gọi cái cô phục vụ đẩy ra, thì cô giải thích tiếng tàu mình không hiểu, thì mình kêu là chủ ở đâu ra đây để giải thích là tại sao cái món này nó bị thiêu, bị ương các bạn. Thì chủ mới vừa ra giải thích cho mình xong mới đưa cho mình coi thì mới biết là cái món này là cái món đặc sản ở tại cái vùng này, ở Lão Long Đầu các bạn. Ở tại Tần Hòn Đảo. Thì cái món này tại sao nó có cái mùi đặc trưng nãy mình nói các bạn này nè, là tại sao nó siêu mặn như vậy. Mình nghĩ là phải ướp để phải chục ngày 1 tháng gì các bạn. Cuối cùng thì ông chủ ra ông mới nói là bằng tiếng Tàu nha, mình phải dịch ra bằng ChatGPT thì mới biết thì đây là cái cá gọi là lên men. Cá này lên men các bạn. Cái phương pháp làm mà mình đọc cho bạn nghe là cái con cá này để trong nhiệt độ phòng là 25 độ C là trong 12 giờ. Sau đó là lật mặt để tiếp trong 12 giờ nữa là 1 ngày. Đó, lúc này cá nó sẽ bị một cái mùi gọi là mùi chua nhẹ. Nên mình nói bạn là cái giống như mùi hèm nè, nó chua như mùi hèm luôn. Thì nó để 1 ngày chờ lật qua lật lại cho nó chua lên. Xong tiếp theo sau đó cá bỏ vào ngăn mát trong tủ lạnh, bỏ thêm 24 giờ nữa, nghĩa là sau khi để ngồi nhiệt độ phòng này nè 1 ngày, sau đó cầm cái cá này bỏ vô tủ lạnh, để vô thêm trong tủ lạnh 24 tiếng trong ngăn mát, nhưng mà phải ngăn đông đâu. Thì lúc đó nó sẽ là con cá này không có lên men được quá mức, thì mùi hôi sẽ giảm bớt. Sau khi mà một ngày đầu nó hơi bị hôi các bạn, thì ngày tiếp theo bỏ vô tủ lạnh cho đỡ hôi. Rồi là 48 tiếng. Sau đó là đem cái con cá này nè xử lý là gói bằng bỏ muối vô, sau đó thêm ướp muối, xong bọc cái giấy bạc lại. Tiếp theo để làm gì nữa bạn? Để từ 6 đến 8 ngày nữa các bạn. Nghĩa là sau khi lên men chua lét xong bỏ ướp muối vô, xong bọc giấy bạc lại để cho nó thêm 6 đến 8 ngày nữa. Rồi nói chung mùa hè chỉ lên men là từ 3 đến 5 ngày, còn mùa đông là lên men khoảng 6 ngày. Thì đây là mùa đông lên men nặng nhất 6 ngày. Thì một số nơi là nó sẽ dùng muối, nó kêu là dùng muối tứ xuyên rang cay vậy để cho đỡ mùi hôi. Còn con cá này thì lại là không làm như vậy. Còn trước khi nấu người ta sẽ lấy con cá này bỏ vô nước cho nó nhạt bớt, giống như là đồ muối nó mặn bạn, sau nó cho nó nhạt bớt. Còn đây là ông để nguyên luôn bạn, nó nặng kinh khủng luôn đó. Thì sau khi đó thì cái con cá này sẽ bốc được cái mùi gọi là men đặc trưng, men vi sinh, nó chua kinh khủng, không cái mùi giống như bạn ăn tàu hũ thúi không? Bạn biết cái tàu hũ thúi không? Thì cái mùi này nó bốc mùi còn hơn tàu hũ thúi luôn. Thì cái đây gọi là món cá chích thối. Nói chung là đây là cá chuẩn vị Đông Bắc. Tại vì ở Đông Bắc này là cái mùa đông họ đóng băng cực kỳ nặng luôn, nên cá đồ họ bóc lên được là họ sẽ lên men. Bên mình là sẽ là muối cho nó mặn lên, xong mình lấy ra mình ăn, rửa nước xong mình nướng bên đồ, ví dụ vậy. Còn bên này là họ lên men cho nó chua bạn, lên men cho nó chua xong rồi họ mới muối. Nó như mùi hèm vậy. Thì mình nói thật sự là không ngờ là cái vị giác mình nó chuẩn vậy các bạn. Mình ngửi ra thì nó như mùi hèm, xong nó chua ăn nó như cái thúi vậy các bạn đó. Rồi sau khi mình nghe hết rồi mình ăn vô mình mới cảm thấy an tâm các bạn. Nói chung là vậy. Chắc bạn tới giờ ta recommend khi ăn con cá này phải uống miếng cái rượu nhân sâm này nè, nó át cái mùi đi. Đó, cái này nên khi mà mình không hiểu gì vậy mình khuyên các bạn là nên hỏi chủ quán hoặc là hỏi đầu bếp là tại sao cái món này nó thành như vậy. Mình không có biết. Rồi nó rất là khó ăn các bạn. Mình nói thiệt với bạn là bạn nên ăn thử cho biết thôi, chứ còn nó thực sự nó siêu khó ăn. Nó khó ăn lắm. Nghĩa là nó để gì mà ngồi trời cái ngày trời cho nó lên men, nó chua lét, nó thú ình luôn các bạn. Không bỏ vô tủ lạnh, bỏ vô tủ lạnh thêm 1 ngày nữa cho nó dở thúi, xong lấy ra ướp muối bọc lại để thêm 8 ngày nữa. Trời ơi, nó vừa mặn vừa chua vừa hôi, nó lên men. Bạn mà nấu hàm heo, cám heo như thế nào rồi nấu y chang vậy em các bạn. Ok, thì mình review sơ bạn coi vậy là mình sẽ tính tiền các bạn bao nhiêu.
Rồi kết thúc video ok chưa? Thì đây là cái món đặc sản ở tại vùng Đông Bắc này. Tại vì nó lạnh quá nó phải làm như vậy.